ân hận vì già mắc ba bệnh ung thư, lấy tiền quyên góp, ca sĩ tự tìm tới cái chết. Cho Jae Ung Bong, Á quân Korean Got Talent 2011 đã qua đời ở tuổi 33 sau khi ồn ào giả bệnh ung thư để lấy tiền quyên góp. Truyền thông Hàn Quốc đưa tin nam ca sĩ Choi Se-ung Bong, Á quân Korean Got Talent 2011 được phát hiện tử vong tại nhà riêng ở quận Gangnam, Seoul, Hàn Quốc vào 7 giờ, giờ địa phương, sáng ngày 21 tháng 6, điều tra cho thấy nam ca sĩ đã tự sát. Trước đó, nam ca sĩ đã đăng một bài viết nói về việc này thông qua kênh YouTube, nếu bạn đọc được bài viết này thì tôi đã chết rồi. Tôi chân thành xin lỗi những người đã bị ảnh hưởng bởi sai lầm dại dột của tôi. Suốt 2 năm qua, tôi đã cố gắng trả lại tất cả số tiền quyên góp mà mình nhận được. Bây giờ, tôi sẽ đền tội bằng mạng sống của mình. Căn cứ vào tình hình và văn bản di chúc, cảnh sát cho rằng Choi Se-ung Bong đã đưa ra lựa chọn cực đoan. Được biết, Choi Se-ung Bong từng là á quân chương trình Korean Got Talent 2011. Năm 2021, anh vướng phải tranh cãi giả bệnh ung thư để lấy tiền quyên góp từ người hâm mộ. Thời điểm đó, Choi Se-ung Bong từng khiến người hâm mộ xúc động trước nghị lực sống dù đang phải chiến đấu với ba căn bệnh ung thư ruột kết, ung thư tuyến tiền liệt và ung thư tuyến giáp. Nam ca sĩ cho biết căn bệnh ung thư đã di căn đến gan và phổi nhưng không thể tiếp tục phẫu thuật vì chi phí quá lớn. Rất nhiều khán giả xót xa trước thông tin này nên đã gửi tiền quyên góp để hỗ trợ chi phí phẫu thuật cho Choi Se-ung Bong lên tới 1 tỷ won, khoảng 18,2 tỷ đồng. Tuy nhiên, một YouTuber cho rằng Choi Se-ung Bong đang giả bệnh vì vẫn uống rượu và hút thuốc trong lúc chữa bệnh. Ngoài ra, YouTuber này cũng tiết lộ nam ca sĩ đã mua một chiếc xe hơi đắt tiền, hàng ngoại và dùng tiền quyên góp của fan để vui chơi ở một cơ sở giải trí. Sau đó không lâu, nam ca sĩ đã viết thư xin lỗi người hâm mộ và thừa nhận sai lầm của mình, cho biết sẽ làm việc cật lực để trả lại tiền. Tôi xin lỗi vì đã gây ra rắc rối này và khiến mọi người thất vọng. Thời điểm đó, người hâm mộ Hàn Quốc rất tức giận, tẩy chay Choi Se-ung Bong.